em à, đứng dậy dậy một hai ba happy new year cô. Dạ đưa như hoa đào. Bởi vậy trẻ hoài. Con đi chỗ nha. Con đưa cô ăn đi. Đứng dậy thì đó, thì con sáng tác hồi nãy con hát sao? Nãy con hát đó, hát cho bà Năm nghe đi. Thôi hát cho ba nghe, không hát cho bà Năm, hát cho ba nghe. Ha. Nó mệt mắc cỡ. Mình nói dở.